anh chị nha. Thôi cô giữ gìn sức khỏe nha. Rồi cảm ơn Dạ. anh Duyên. Dạ con đi chợ. Cô biết món canh sim lo không? Không biết hả? Chưa ăn bao giờ hả? Không luôn. Nghe tên lạ quắc luôn á. Chưa từng nghe tên luôn á Duyên. Chưa nghe luôn hả? Chị chưa nghe đâu. Không biết nấu nhưng mà em đâu có ăn. Không lẽ chị chưa ăn lần nào? Em chưa có ăn luôn á. Nhưng mà chị biết cái đó là nó gồm có cái gì không? Không nấu chứ. Khô. Khô hả? Khô cá đúng rồi đó, em đi được nấu với khô cá á. Cô, khô cá này loại nào nấu canh chua sim lo được ta? Con nói sao? Mấy cái loại khô cá này có loại nào mà nấu canh chua sim lo được không? Nó canh chua là Duyên nó ăn á hả? Canh chua sim lo á. Không, hai không biết cái đó. Hai không biết sim lo hả? Ha, không biết chim lo làm sao? Canh chua sim lo á. Nó ăn ở đâu mà biết? Nó nấu đâu mà biết? Chưa ăn món đó hả? Chưa. Biết canh chua sim lo không? Không biết luôn hả? Quay với mình ở trong phim luôn nè. Dạ, món đó lạ đúng không? Người đẹp biết canh chua sim lo không? Em không biết. Không biết hả? Dạ. Đó giờ có nghe canh chua sim lo chưa? Dạ không. Vậy hả? Chị, cho em hỏi thăm, chị có bán loại cá khô nào mà nấu canh chua sim lo được không? Không rành nữa. Thường nếu mà mình khô cá mà mình bán mà để nấu canh chua thì mình sẽ chọn loại nào ta? Thường thường hay nấu khô đù. Khô đù hả? Khô có đù nấu ngon. Dạ. Khô dứa 150 một ký. 150 ký có bớt cho người đẹp không? Bớt cho 10.000. Bớt tình cảm 10.000 Bởi vì vớt quên. để tiền cho người đẹp. Gửi 520. Cảm ơn nhiều nha. Cảm ơn chị. Chị, dưa hấu bán sao vậy? Bớt không? 12.000 ký. Rồi nè, con em ca cái này đi, khỏi bỏ bịch, em bỏ không giỏi em luôn. Này nó giòn lắm. Rồi, chẳng 30 nha. Ở đâu dòng Mỹ Nhân. Em đi nha. Hôm nay Duyên nấu món canh chua sim lo. Món này thì có rất là nhiều cách nấu, nhưng mà hôm nay Duyên sẽ nấu với lá me non. Nhưng mà lá này thì hơi già, chắc là mình phải đi qua kia.
làm một món ăn mà bây giờ phải chặt luôn một cây chuối.
Mợ Năm ơi, Mợ Năm, cho con xin ít cơm mẻ ơi. Cho con xin ít cơm mẻ nha. Cái gì ăn ốc rồi nó chấm với con mẹ. Dạ con nấu canh chua Mợ Năm. Nấu canh chua ngon ha. Dạ. Mợ Năm biết món canh chua xiêm lo không? Biết. Biết hả? Đó giờ có ăn chưa? Chưa. Chưa hả? Biết thôi chứ chưa ăn phải không? Chưa. Thôi nghe chiều nay có ăn đủ chưa không? Đu đủ hả? Thôi bữa nay nấu món này không cần đu đủ, bữa khác con xin tiếp nha. Bữa khác nha. Dạ cảm ơn Mợ Năm nha. Rồi. Cậu Nam, con cho tô canh chua nè. Mợ Năm đâu cậu? Ở trên trai bả chơi ở tỉnh thì sớm giờ. Dạ. Hồi chiều hứa cho tô canh chua giờ cho đó nghe. Canh chua xiêm lo, Khô cá sặc, dưa hấu, muối ớt siêu cay. Ủa? Cái gì mà chưa ăn cơm mà ăn trắng miệng rồi? cái này ăn chung với cơm á, miền Tây Kỳ à? á. đúng rồi. Ở dưới Trên quê anh. là hay ăn dưa hấu với cơm. Với chuối nữa. Không, em chưa từng ăn cái này luôn. Ủa vậy hả? Biết thôi chứ chưa ăn hả? Dạ. Này, ngon thơm mùi mắm. Không may mắn. Cái này đang hỏi cái gáy hả? Ăn chua thì em thích ăn hồi đó giờ. Giống như nấu mẻ vậy nhưng mà cái vị Có chua mùi chua mắm. vậy. Cái vị mùi mắm.
chưa? Ngon dữ. Có nắp nắp giật. Ăn đi anh Trường. Lại đi. Anh sẽ ăn từ từ, anh thưởng thức. Rồi có thể ăn cơm với xoài. Cơm với gì nữa chị? Chuối. Rồi cơm với nước đá nữa. Đúng rồi. Ừ. Cơm nước đá. Ừ. Nước trà đá của mình đó. Thử không? Để Thử thử nha. Khô ngon lắm. Thử nha, em đi lấy cho. lần đầu tiên anh ăn á. Hơn Đây, cái nước này. đá đây. Wow, cảm ơn. Cầm được cũng thấy luôn. Không, anh chan vô đây. Ủa, đừng lấy uống. Nước đá chan vô cơm, ăn với khô. Nó như chan canh vậy đó. Hay vậy. Rồi anh ăn dầm lại ăn với khô nè. Nó ngon lắm, do có thời tiết nữa. Ừ. Lá me đấy. Ngon Có không lấy thiệt. mì non không chị? Món này chị Ngon, thiệt món này nha. ngon. Thiệt. Trời ơi, nở lỗ mũi luôn. Lần đầu tiên vậy là thành công rồi đó. Đúng rồi. Mà ăn cái biển ngon lắm. Em thấy mà cái gì mà có cơm mẻ nó cũng dính dính nha. Đúng rồi. Chua chua. Ừ. Ốc Vừa rồi đó. mẻ mà Cay vừa cay. mắm luôn hả? Dạ. Có ăn không? Có biết món đó không? Là ốc của nó nhiều lắm, em sợ luôn. Dạ đi. Vô tóc người ta trời hồi trả tiền nữa nha. Tóc chị cũng dài nè, đâu bằng tóc mày. Gái quá trời luôn á. Mà có giờ thôi mà. Con nhán nè. Đây nè, đây nè. Máu không đi đập cô vậy. Không có con không qua. Nhấp xíu nha. Ừ, ngoan ngoan đi con. Ồ, ngoan ngoan ngoan. Giỏi nha. Ngoan, sen ngoan nè. Bó lại cho con hết chảy máu nha. Nha. Ừ. Còn không bó miếng nữa. Rồi để từ từ con. Này,